Delighted to introduce to you Brigadier General Phan Hoa Hiep, representing the General Tuan, the Chief of Delegation, to preside over the press conference today. Quý vị, như quý vị đã biết, từ bao lâu nay chúng tôi thường để quý vị mỗi tuần một lần vào tại khu trú khu dân sự nhất để gặp phái đoàn bên kia. Conference today, we have no intention to give a long statement, because that wastes all of your time. We would like to reserve this press conference as an intimate conversation. It means we would like to reserve a lot of time for questioning and answering. Tôi chỉ nói sơ qua những gì đã xảy ra trên bàn hội nghị một cách vắn tắt. I will forward summarily what had happened at the conference table. Nhìn lại sau hơn 100 ngày làm việc của Ủy ban Liên hợp Quân sự bốn bên và cho đến giờ đây, Ủy ban Liên hợp Quân sự hai bên, biết bao vấn đề thuộc phạm vi trách nhiệm của cơ cấu do Hiệp định ký kết tại Paris ngày 27 tháng Giêng at the delegate chief level session. Một số vấn đề quan trọng khác tuy đã có đặt ra ở trên bàn hội nghị, tuy nhiên cho đến nay vẫn chưa được thảo luận, hoặc là phe bên kia cố tình không thảo luận nên đã bị rơi vào quên lãng rất nhiều. That the other side seems to forget, so they have not been brought to the conference table for discussion. Tình trạng đó cho thấy sự bế tắc. And the impediment has been piled up one after another. In the meantime, at the battlefield, the war is still going on. Personnel to regions and teams, it means to 7 regions and 26 teams level. Number 3, completion of the return of detained civilian personnel. Those 3 issues has been discussed in which to the impeachment concerning those 3 issues has been mentioned. Tôi nghĩ rằng là tôi nói ra đây những nguyên nhân của phía Cộng sản đã luôn luôn tìm đủ mọi cách để phá rối trên bàn hội nghị, để quý vị biết. To sabotage the conference as their purpose. So I give you the first reason what they use on the conference table. They are not genuine or sincere to negotiate with us. They try to seek for any reason in order to sabotage the point of view of both sides. Cách thứ nhì mà họ áp dụng they take place at the very local level, company platoon size. GBN has maintained that the division level meetings should be held. Why do you not want to have meetings at a lower level? I'm on the conference table on this issue. Có thể từ lâu nay có một số báo chí ngoại quốc đã lấy làm lạ vì sao We have not agreed completely in formality as well as in substance on the level of the commanders to meet. In formality, it is the opinion of the AVN military delegation that the only concrete measure is that both parties should first discuss and agree on the objective to be achieved, then find appropriate and effective course of action to achieve these objectives. về nội dung, chúng tôi quan niệm rằng Power to meet. Second, modalities of meetings. Third, immediate and long-term objectives. And fourth,
missions of the two-party GMC and the ICCS in the implementation of Article 4 Việt Nam of the deployment of their delegates. Up to present time, they still refuse or they are reluctant to send their delegates to the central level as well as to region and team level. And this been occur since both party acted to avoid and evade to refuse sending the area, or in other words, to deploy their delegates. Mỗi lần chúng tôi yêu cầu họ khai triển người vào để cùng chúng tôi làm việc ở cấp trung ương cũng như địa phương. Any privilege and immunity, how could they sit and talk with us daily since 4 months? And how they can meet with the press as well as to move up and forth at the city to meet with the ICCS? And Phan Hiep is not in position to answer that question. Please address it to Colonel Hiep. In view of everything that you have said here, Cái việc này hồi nãy tôi đã có trả lời rồi. Mặc dù là cái sự ngoan cố của Việt Cộng đến mức nào, chúng tôi đứng trên lập trường của chính phủ của Việt Nam Cộng Hòa trên 20.000 người. Riêng về số thường dân dân sự hiện tại đang còn nằm trên 67.000 người. I would like to give you an immediate answer that the figure of the military prisoner of war be detained by the communists right now is over 20,000. And the civilian detainee figure is over 67,000. Một lần nữa tôi xin cảm ơn sự hiện diện của quý vị. Once again, thank you for your presence. Năm nay Phật đản về trong niềm hân hoan hòa